Xin chào mọi người. Thì ở cái bài lab trước chúng ta đã tìm hiểu cơ bản về cái phần mềm ảo hóa Roblox. Thì bài lab này chúng ta sẽ kết hợp Roblox với Terraform và Ansible. Đây là những cái công cụ để hỗ trợ chúng ta về tự động hóa như CI/CD. Thì Terraform, nếu bạn nào từng sử dụng những công cụ cloud như Amazon thì mấy bạn sẽ hiểu Terraform là một cái công cụ infrastructure as code thì nghĩa là nó sẽ tự động nó build cho mình một cái infrastructure bằng code. Khi mình apply thì nó sẽ tự động nó tạo ra những cấu hình về cái VPC, VPS theo cái mong muốn của mình. Đó, thì ở đây mình sẽ áp dụng Terraform kết hợp với lại Roblox để nó có thể clone ra được những cái máy ảo dựa trên cái máy ảo mà mình đã chuyển thành cái template như cái bài lab trước mình đã làm ha. Còn Ansible là giống như là một cái tool để quản lý tập trung những cái máy Ubuntu, những cái máy Linux, thì nó có thể hỗ trợ chúng ta cài đặt đồng loạt lên tất cả các máy Ubuntu thông qua cái SSH. Nghĩa là mình sẽ dùng cái key SSH key. Thì lúc khi mình SSH thì mình sẽ không cần nhập cái password vô, và lúc đó Ansible có thể điều khiển được những cái máy cái lên như vậy ha. Thì lúc đó mình có thể chạy những cái bộ lệnh shell, hoặc là Ansible nó có một cái thư viện của nó, thì tùy vào là mình sử dụng cái gì thì mình sẽ có những cái thư viện phù hợp ha. Đó, thì đây là những cái công cụ mạnh mẽ để giúp chúng ta có thể quản lý tập trung hoặc là có thể triển khai tự động. Đó thì rất là hay ha. Thì cái bài lab này chúng ta sẽ cơ bản tìm hiểu ba cái công cụ này nó phối hợp với nhau như thế nào. Tại vì mình không có cái Amazon để mình có thể demo các bạn cái Terraform trên đó. Thì tương lai thì nếu có cơ hội mình sẽ làm lab cho đó sau ha. Thì đại khái cái bài lab này chúng ta sẽ tìm hiểu ba công cụ này. Cụ thể là Terraform sẽ clone, ví dụ là clone hai cái máy ảo đã có cái template sẵn ở trên Roblox thành hai cái máy Ubuntu. Sau đó Ansible sẽ kết nối vào và tự động cài Docker và Docker Compose cho hai cái máy đó ha. Đó, thì mình làm như vậy cho nó dễ. Ví dụ như trường hợp bạn triển khai K8S đi, thì bạn thấy là những cái máy Node và controller của K8S thực tế là nó có những bước cài đặt ban đầu rất là giống nhau, chỉ tới cái bước mà mình chuyển thành workload hay là chuyển thành controller để cho vô thì nó chỉ khác bước đó thôi. Còn những cái bước đầu mà chạy những cái lệnh nó cài đặt thì nó rất là giống nhau, thì có thể mình sẽ sử dụng Ansible để mình cài đặt giống nhau ở những bước đó. Đó là cái chức năng của Ansible, nó hỗ trợ mình cái chuyện cài đặt giống nhau cho các máy ha. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ tiến hành cái bài lab của mình để tìm hiểu bộ ba này ha. Rồi, bây giờ Roblox thì bài trước mình đã làm rồi, thì bây giờ mình sẽ không làm lại ha. Các bạn có thể để tìm lại cái bài lab trước để mình hiểu được cơ bản về Roblox như thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tìm hiểu về cách triển khai bài lab này ha. Rồi, đầu tiên mình sẽ cần một cái máy Ubuntu để mình cài cái phần cái tool Terraform và Ansible lên đó ha, để mình có thể kết nối với lại Roblox để triển khai. Đó, thì cái tool thì cái máy Ubuntu này thì có thể là những cái máy của bạn, mấy bạn DevOps thôi, mấy bạn engineer DevOps thì mấy bạn có cái máy thì mấy bạn cài công cụ lên. Ở đây thì mình có thể sử dụng một cái máy ảo trước đó nó đã có tồn tại sẵn ha, hay là cái máy Docker. Đó, mình có thể sử dụng cái máy Docker này, tưởng tượng là một cái máy cá nhân của bạn DevOps thôi. Mình sẽ cài hai công cụ lên để có thể kết nối với Roblox và triển khai cái bài lab này ha. Đó. Rồi, ok. Bây giờ cái máy Roblox thì cho nhẹ thì mấy bạn có thể tự xóa hết những cái tài nguyên trên đó ha, những cái máy ảo của bài lab trước tạo ra. Đó, thì cho nó nhẹ cái ổ cứng. Rồi, đầu tiên mình sẽ cần phải có một cái template
cho cái máy ảo, mình phải build trước một cái template cho nó, thì cái thằng Terraform nó mới sử dụng cái template đó để nó clone thành hai cái máy ảo giống vậy ha. Đó. Thì cái template sử dụng cho Terraform thì nó hơi đặc biệt chút xíu, thì mình cần sử dụng cái image ha, có sẵn. Thì image nó khác cái file ISO như thế nào, thì ở đây mình sẽ có một cái bảng so sánh cho bạn dễ ha. Đó, image bản chất nó là cái disk đã có sẵn OS rồi, còn ISO là chỉ là các file cài đặt thôi. Đó, boot thì image có thể boot được trực tiếp ha, còn cái này là boot vào installer. Đó, cài đặt thì không cần, còn này phải cài tay. Nó có thể dùng với Cloud Init automation. Đó, còn cái này là manual ha. Thì Terraform nó sẽ support chuẩn cho cái phần image này ha, tốc độ rất là nhanh. Đó, ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo một cái máy ảo chuẩn chỉ, sau đó mình convert cái máy đó thành template để chuẩn bị cho Terraform ha. Rồi ok, bây giờ mình tưởng tượng mình sẽ tạo một cái máy ảo có ID là 9000 ha. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng cái câu lệnh này để mình tạo ha. Rồi ở đây mình sẽ vô cái cell của cái node này ha, hoặc là mấy bạn có thể SH vô, tùy cái nào cũng được. Theo mình thì mình sẽ SH vô ha. Rồi ở đây mình sẽ cho nó đi. Rồi bài trước là IP nó là 1.178 root 124.568 ha. Rồi có thể duplicate này lên ha. Rồi. Bảy tám 1 2 3 4 5 6 7 8. Ok. Rồi mình đã vô được cái máy róc móc rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng những cái câu lệnh này để mình tạo ra một cái template my VM trước, rồi mình sẽ chuyển thành template ha. Rồi đầu tiên mình sẽ tạo một cái VM rỗng bằng câu lệnh này ha. Rồi copy hết đây luôn. Ok. Mình phải download cái file image này về nữa ha. Rồi. Rồi. Rồi mình phải đợi nó download xong cái đó thì mình mới import được ha. Hiện tại chưa có file đó, cái này nó hơi tốn thời gian chút xíu ha, mình sẽ cho qua này cho lẹ. Rồi mình đã cài xong ha, đã tải về xong cái file image này ha. Rồi mình sẽ làm tiếp. Rồi tiếp theo mình sẽ import cái disk cái file này ha. Rồi mình sẽ gắn disk vô. Rồi sẽ set pool này ha. Rồi gắn disk vô. Rồi ở đây mình thấy là cái disk này chỉ có 2 GB ha, hơi ít. Một xíu nữa mình sẽ mở rộng nó lên chút xíu ha. Rồi mình sẽ thêm Cloud Init. Sử dụng Terraform mình buộc phải có Cloud Init ha. Rồi mình sẽ tiến hành cấu hình boot cho nó ha. Rồi cấu hình cái phần console, chỉnh console lại. Enable lên.
Rồi mình sẽ tạo một cái user là tên là Ubuntu ha. Rồi mình sẽ tạo một cái key ở trên cái máy Terraform hay là cái máy Docker á, cái máy mình đây mình cái máy của DevOps á, thì lát nữa mình sử dụng cái key này, mình copy vô trong cái máy để mình chuyển thành cái tên lịch đó, thì lúc đó mình mới SH vô bằng key được ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo key. Rồi, mình chuyển qua cái máy Docker ha. Ok, rồi mình sẽ copy key này qua cái máy DevOps ha. Yes. Rồi ok, rồi mình sẽ kiểm tra thử coi là có cái file key chưa ha. Trên cái máy DevOps ở cái root sẽ có một cái file là public key ở đây ha, ở ngoài root. Rồi. Đó, mình đã thấy có cái file public key. Ok ha. Đó, file Terraform nè. Đó. Rồi mình sẽ chuyển cái public key này vô ha. Đó, mình sẽ chuyển vô trong cái máy ảo mình mới tạo ra. Rồi, rồi đầu tiên mình sẽ tạo một cái password 12346 cho cái account Ubuntu ha, để một lát nữa mình start lên, rồi mình cần chỉnh sửa chút xíu, optimize chút xíu trước khi mình convert nó sang dạng tên lịch ha. Đó, với lại mình sẽ tăng cái ổ cứng lên thêm 10 GB nữa ha, chứ hồi nãy là 2 GB 2 thì nó ít. Đó. Rồi mình copy. Rồi bây giờ đây nè, và qua cái trình duyệt này mình sẽ thấy có một cái máy ảo 9.000 tạo ra. Đó. Đó, nó có một cái máy ảo 9.000 tạo ra, đúng không? Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạt cái máy này lên ha. Rồi, rồi mình thấy máy ảo đang đặt lên nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ console vô cái máy này ha, bằng account Ubuntu password 12456. Rồi mình sẽ optimize trước khi mình convert sang dạng tên lịch ha. Rồi bây giờ mình sẽ trên đây mình phải chuột console. Đó. Rồi để xíu nó tạt lên ha. Đó. Rồi mình sẽ chạy những cố định update và cài đặt cái gói agent này ha. Đó. Rồi Ubuntu 1234556. Rồi mình đã thành công login đó ha. Ok, rồi mình sẽ chạy update và cài cái gói agent này ha. Rồi sau đó mình sẽ enable cái service này lên ha, và mình sẽ kiểm tra cái status của nó running chưa. Nó phải running mà ok ha. Rồi nó running rồi ha. Ok, đến bây giờ mình tiến hành remove cái này để nó lấy được IP tự động ha, nó không bị fit cái IP cứng vô. Đó. Rồi
tiến hành mình clean cái cloud init này ha. Rồi mình sẽ tắt cái máy luôn. Rồi. Rồi, trước khi mà mình qua bước kế tiếp đó, thì mình sẽ backup cái máy này lại ha, để ví dụ có cái vấn đề gì mình sẽ restore lại cái máy này trước khi mình convert nó sang template thì mình mới chỉnh sửa lại được ha. Chứ không là mình phải chạy lại những cái bước này từ đầu thì rất là tốn thời gian. Ra trước khi mình convert nó sang template thì mình nên backup nó trước ha. Đó. Rồi, chưa có stop xong, mình đợi chút xíu cho nó stop xong ha, rồi mình sẽ backup nó. Chút ha, 1 phút 10 giây. Rồi, mình đợi một tí. Rồi, nó đã stop rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành backup nó. Mình chọn nó, sau đó mình backup. Rồi. Stop. Backup. Rồi, đợi xíu ha, khi nào nó báo ok rồi là thành công ha. Rồi, start ok rồi nè. Rồi ok. Rồi, ở đây mình sẽ kiểm tra coi có cái backup chưa ha. Backup. Đó, mình đã thấy nó đã backup rồi. Rồi bây giờ mình sẽ convert cái máy này dạng template ha. Đó, dùng lệnh này ha. Những câu lệnh này là mình chạy trong cái Dropbox server ha. Mình chọn đúng cái Dropbox nha. Rồi mình bật nó sang template. Rồi, qua template rồi ha. Đó. Cái icon nó sẽ đổi nè, nó không có giống cái icon lúc nãy nữa. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành một test nha. Mình sẽ tạo cái máy ảo từ cái template này và mình test thử coi nó có IP, nó có đầy đủ không nha. Đó, mình có thể SH cho nó được không ha. Đó, trước khi mình sử dụng Terraform thì mình phải test trước. Ok, mình sẽ clone nó ra thành cái máy ảo là 101 ha. Và mình coi nó sạc chưa ha. Đây, từ console vô. Rồi, Ubuntu 1 2 3 4 5 6 IP address. Rồi, nó lấy IP là 165 nè ha. Ok, pin. Rồi, cái internet luôn ha. Rồi,
mình có thể sử dụng khu lệnh này để mình lấy IP cũng được thông qua cái Dropbox server. Ví dụ đây. Mình sẽ thấy ha, đây 165 đúng ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành test SSH thử coi thành công không ha. Rồi mình sẽ đứng ở trên cái máy Terraform server ha, sẽ mình SSH vô cái máy này với IP là 165, coi thành công không ha. Đó. Rồi đứng trên cái máy này ha. Rồi mình sẽ SSH. User là Ubuntu ha, với là IP. Rồi Ubuntu cộng IP, ok chưa? 165. Yes. Đó, mình thấy là nó đã điện và SSH vô thành công ha, không có hỏi password, coi như là cái key mình đã ok ha. Đó, cái key của mình đã ok rồi. Rồi như vậy các bước sau mình không quan tâm nữa ha, coi như là cái template của mình đã rất là ok rồi, không có lỗi gì cả. Rồi bây giờ lúc này mình có thể xóa cái file backup cũng được ha, không sao. Rồi, mình cứ để hiện tại mình cứ để tạm vậy đi, không sao hết. Rồi bây giờ mình sẽ stop cái máy 101 này đi, và mình xóa nó luôn ha. Coi như mình test xong rồi, mình stop nó đi và mình xóa nó luôn. Rồi đã xóa rồi ha, mất tiêu đó. Ok. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ dùng Terraform để mình clone cái máy ảo tự động ha. Rồi trước tiên để sử dụng được Terraform thì mình phải tạo một cái user ở trên Dropbox bằng API để Terraform có thể sử dụng user đó, nó kết nối tới được Dropbox để nó điều khiển Dropbox ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tạo một cái user, đặt tên là Terraform ha, và có API key cho nó ha. Rồi tạo user data center permission user add ha. Rồi vô giao diện Dropbox, data center nè, rồi user đúng không, permission user add permission nè, user nè, hiện tại đang có root rồi, giờ mình add một cái nữa. Rồi mình đặt tên là Terraform ha, Terraform. Rồi mình chọn là Dropbox Authentication Server ha. Đây Dropbox Authentication Server. Đó. Rồi rồi mình cũng có Terraform ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tạo token cho nó ha. Rồi API token, đây API token add user chọn Terraform ha. Rồi, token ID mình đặt tên gì đặt cho Terraform cũng được. Rồi, đặt cho Terraform luôn. Rồi kiểm tra khoảng cách nhiều ha, Terraform. Rồi mình sẽ bỏ cái này ha, cái check đi. Rồi expire để never luôn ha. Đó. Đó, mình đã bỏ dấu check ha. Đó, dùng luôn quyền của user. Còn nếu mình tích dấu tích này lên thì mình phải assign quyền riêng đó, cho cái user đó. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra, mình sẽ copy cái này ra, mình để phía ngoài ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở một cái notepad lên. Rồi token ID và cái secret ha, mình sẽ cần lưu lại, chứ không sẽ mất. Ok ha. Rồi xong. Rồi tiếp theo mình sẽ cấp quyền cho cái user Terraform này, có cái quyền admin luôn ha, cho nó tàn quyền hay cho nó dễ ha, vài lớp mà. Rồi user permission
user permission, path là dấu xuyệt ha, user Terraform, role là admin luôn ha. Coi có đúng không? User Terraform, role là admin, path dấu xuyệt ha. Rồi, được chưa? Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình test cái API này coi nó work không ha. Đó. Rồi mình cần đổi cái secret này ha thành cái của mình. Rồi bây giờ mình copy cái link này, copy. Rồi mình copy cái secret này, bỏ thế vô ha. Copy. Rồi mình search thử coi nó có thành công không ha. Rồi được trên máy Dropbox ha, đừng có lộn ha, clear bớt đi, chống. Rồi có sai gì rồi? Rồi mình về ChatGPT format lại giùm mình ha, nhiều khi copy dán. Rồi copy dán lại ha. Rồi nó bị nhảy, bị chỗ cái ký tự này phải để sẽ dấu xuyệt đây coi, không phải. Rồi copy đấy cho ChatGPT nó fix cho mình ha. Đó, chỗ dấu chấm than đó. Rồi sử dụng này lại. Rồi ok, đã có API ha. Rồi xuất hiện JSON trả về. Rồi ok rồi ha. Rồi tiếp theo bây giờ mình sẽ cài cái Terraform. Rồi cái Terraform lên cái máy Docker ha. Bây ok. Rồi. Rồi ok. Để tiến hành cài Terraform ha. Rồi vô một biên. Rồi kiểm tra version. Rồi thành công rồi ha, đã có Terraform. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái project Terraform. Rồi, mình sẽ tạo thêm một lab.dropbox này ha. Rồi nhớ trên máy Docker. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tạo cái file main ha. Rồi mình nhớ mình di chuyển vô trong cái thư mục này ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo file main. Rồi file main có nội dung
như sau ha. Rồi ở đây mình thay cái token của mình cho đúng ha. Đó. Cái này là không đúng nè. Đó. Giờ mình cần phải sửa lại. Giờ kiểm tra lại cái IP của máy Dropbox đúng không ha. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng provider của hàng BBG ha. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ copy cái này. Rồi. ChatGPT quát lại. Giờ mình thay mở này ha. Rồi copy và thay API token. Rồi. Rồi không kiểm tra sơ cái coi đúng không. Rồi đúng ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo ra file main. Rồi mình tạo ra file main ha. Rồi vì main. Rồi mình copy ha. Copy dán vô. Mình lưu lại ha. Ok, tiến hành. Mình sẽ test kết nối ha. Rồi chạy của lệnh edit. Rồi mình thấy ok rồi ha, successfully. Rồi bây giờ mình sẽ tạo cái VM từ cái file template ha. Rồi mình sẽ tạo ra hai cái máy ảo. Đó. Với cấu hình máy ảo như vậy ha. Đó, dựa trên cái load trên cái ID 9000. Đó, mình coi kiểm tra là đúng không ha. Rồi ở đây mình sẽ dùng DHCP server cấp IP cho hai cái máy ảo này luôn ha. Đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ nhờ ChatGPT hóa cho mình ha. Copy. Okay. Rồi ok, bây giờ mình sẽ ghi lại cái file main ha. Rồi mình sẽ insert nó vô cái phía dưới. Rồi rồi kiểm tra sơ lược. Ok, rồi copy vô ha. Rồi mình sẽ lưu lại. Rồi mình sẽ chạy qua apply ha. Là lúc này mình sẽ thấy là nó tạo cho mình hai cái máy ảo. Rồi nhìn bên đây nè, hiện tại là chỉ có cái máy template thôi, không có bất cứ máy ảo nào cả ha. Rồi, giờ mình sẽ chạy apply. Rồi mình sẽ là yes luôn ha. Yes. Rồi bây giờ nó sẽ create. Rồi mình đợi thôi. Rồi sau khi nó tạo xong mình sẽ kiểm tra hai cái máy ảo này xem cái IP nó có khác nhau hay không ha. Nếu mà IP mà nó trùng nhau thì là cái phần mà tạo cái template máy ảo là bị lỗi ha. Còn nếu mà hai IP mà nó nhận khác nhau nghĩa là cái template của mình ok. Lúc đó mình mới có thể qua được cái bước kế tiếp của cái Ansible ha. Rồi, mình thấy là nó có hai cái máy được tạo ra nè, đó 100 và 101 ha. Rồi nó đã tạo thành công. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra. Rồi mình sẽ dùng câu lệnh để mình kiểm tra cái IP address coi hai máy nó có khác nhau không ha. Rồi để mình có một cái câu lệnh kiểm tra IP rồi ta.
topic này ha. Mình sẽ đổi hai cái máy ID cho đúng ha. Rồi, một cái là 100, cái là 101, đúng không? Rồi mình qua lại cái máy Dropbox nha. Rồi. Đi. Rồi. Mình kiểm tra máy 100. Rồi 159 ha. Bây giờ kiểm tra máy 101. Rồi 179. Ok chưa? Rồi 159 và 179. Rồi, có tạm vô đây. 159 nè, 179. Rồi ok. Vì là hai IP khác nhau, nghĩa là cái tên biệt của mình trước đó nó hoạt động tốt ha. Rồi tại sao mà nó hoạt động được như vậy là do mình có một cái bước là mình xóa, mình chỉnh kết ra mình xóa thì nó mới hỗ trợ cái đó cho mình ha. Rồi bây giờ cái Ansible á, nó sẽ quản lý những cái máy ảo thông qua cái địa chỉ IP address. Thì bây giờ nếu mà mình muốn làm tự động hóa thì mình không thể nào mình để thằng Dropbox nó tự cấp DHCP server nó cấp IP cho từng cái máy ảo thì mình sẽ không quản lý được đó. Hoặc là trước khi mình sử dụng Ansible mình phải kiểm tra, mình phải note lại những cái máy ảo đó IP bao nhiêu đó. Thì lúc này thì nó đã không còn gọi là tự động hóa nữa, nó hơi bị manual ở cái bước này. Thành ra mình sẽ khi mà mình clone cái máy ảo á, mình sẽ set cái IP tỉnh cho nó luôn ha. Thì lúc đó ở cái bước mà Ansible mình đã biết được cái IP, chủ động mình biết được IP mình đã cài là bao nhiêu thì mình mới sử dụng tự động hóa được ha. Rồi ngoài ra hồi nãy mình thấy là cái cấu trúc cái thư mục của cái Dropbox đó, nó sẽ có 3 file main và file variable đó, và cái file Terraform. Nhưng mà nãy giờ mình chỉ sử dụng có một file main thôi, nghĩa là mình đã gom hai file này vô chung một cái file này thì nó lại không đúng với lại thực tế triển khai ha. Thực tế triển khai thì mình sẽ tách cái phần biến mà là mình phải bỏ vô cái file này chứ mình không có gom chung đó. Thì bây giờ mình sẽ sửa lại cái file một chút đó, mình sẽ tách ra cái file main, nghĩa là bây giờ mình test á, mình thấy cái file main mình chạy ok rồi đúng không? Bây giờ mình sẽ tách cái file main này ra thành 3 file ha đó, cho nó đúng với lại cái thực tế đó. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo cái file variable. Rồi mình ghi ha. Rồi mình sẽ đứng trên cái máy Docker ha. Đó, nhìn đi. Rồi mình nhớ là đứng trong cái thư mục Dropbox này luôn ha. Đó, thư mục Dropbox hiện tại là mình có file main này nè. Bây giờ mình về selfie. Rồi tiếp theo mình sẽ copy này, mình nhờ CPT sửa lại cho mình ha. Đó, số lượng máy ảo mình muốn tạo ra là 2 nè. Rồi copy, rồi dán vô ha, rồi lưu lại. Rồi tạo tiếp file này. Rồi nội dung file này đã chứa cái IP của Dropbox và cái API token ha. Đó. Rồi copy. Rồi. Ok. Rồi mình phải đổi cái IP token này ha.
Đó. Rồi copy, dán vô, rồi lưu lại ha. Ok, rồi bây giờ mình sửa lại file main. Đó, rồi file main lúc này là mình bỏ bớt ha. Đó. Nó không còn dài thòn lọt như trước nữa. Rồi nó khác cái gì, rồi bây giờ mình phi ra ha. Clear đi, main. Rồi rồi file main ban đầu là nó có cái provider chạy về token tới cái result, đúng không? Rồi có cái index này, đúng không? Rồi bây giờ cái file main này đó, nó sử dụng cái biến không, nó không còn là khai báo ra gì nữa. Đó. Rồi ok, bây giờ mình copy cái này ha, mình nhảy cho ChatGPT sửa lại cho mình. Copy rồi mình nhào bắt lại ha, bắt lại. Rồi bây giờ mình sẽ xóa này đi, xóa sạch. Ok, rồi bây giờ mình dán nó vô ha. Rồi dán vô. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ xóa cái lock đi, mình sẽ sửa lại để nó lấy IP tỉnh ha, thay vì là React Service cấp cho nó thì mình không quản lý được, đúng không? Rồi ok, bây giờ mình phóng lớn này lên một chút ha. Rồi đây mình sẽ sửa lại bằng cái này ha. Rồi bây giờ mình copy cái này. Rồi ở đây mình sẽ sử dụng 200 và 201 ha. Rồi, trước đó mình sẽ bình test thử coi là có cái máy nào nó đang chiếm IP đó không. Thì cái này trong mạng nội bộ mình phải biết ha. Rồi, hiện tại không có nè. Rồi mình sẽ tạm sử dụng hai IP này cho hai cái máy ảo ha. Rồi ok, rồi bây giờ mình sẽ rồi bây giờ mình sẽ copy nó. Rồi bây giờ mình xóa này đi ha. Vô bây giờ dán vô thì nó bị nhảy dòng. Rồi mình đi lại ChatGPT ha. Rồi rồi admin thầy init trên bằng init mới có IP
copy rồi revamp rồi mình xóa cả phần result luôn cho nó đúng ha, nó không bị nhảy là an toàn nhất. Dán vô lưu lại ha. Ok rồi mình sẽ edit lại ha. Rồi ok mình sẽ chạy lại hai file, chạy lại hai lệnh ha, init và apply. Đó, mình sẽ chạy lại hai lệnh này, copy yes. Rồi nó sẽ xóa, nó tạo lại hai cái game mới ha, vậy thôi. Rồi nó đã chạy xong ha, giờ nó đã tạo ra hai cái máy ảo mới sau khi nó xóa hai cái máy ảo cũ. Rồi mình thấy đây rồi ha. Đó. Rồi giờ mình print thử rồi. Đó có rồi đó, 201 200. Rồi hai máy ảo mới đã có IP như mình mong muốn rồi ha. Rồi tiếp theo mình sẽ cài Ansible lên cái máy của mình. Rồi Ansible lên máy Docker này ha. Rồi mình sẽ kiểm tra version. Coi như mình đã đi được 50% đoạn đường rồi. Đó, mình đã sử dụng Terraform để mình tự clone ra được cái máy ảo dựa trên cái template ở mình đã chuẩn bị trước đó rồi ha. Đó. Bây giờ mình sẽ sử dụng Ansible để mình tự động mình triển khai cài đặt Docker và Docker Compose trên cả hai cái máy VM này một cách tự động. Rồi kiểm tra version. Rồi có rồi ha. Ok, bước tiếp theo mình đã có IP rồi thì mình có thể bỏ qua cái bước này ha. Bây giờ mình sẽ tạo một cái cây từ một chuẩn cho Ansible, nó hơi lằng ngoằng chút xíu. Đó. Mình sẽ tạo ra Ansible Lab, Inventory, Group, Role, Playbook, Ansible.config. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ha, mình copy một đống này được cho nhanh, mất thời gian. Copy. Rồi mình CD vào đó luôn ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo các file hot ha. Đó. Thì chỗ này mình nhớ sửa lại cái IP của mình là 200 và 201 cho đúng ha. Rồi đây là các biến môi trường, cái user này là Ubuntu nè, và cái này là cái key SH key, thì do mình cài cái Ansible chung trên cái máy Terraform, thành ra mình có thể tận dụng được cái key trước đó mình đã có ha, mình không cần phải copy từ cái máy Terraform qua. Đó. Ok, bây giờ mình sẽ tạo ra cái file này ha. Rồi. Rồi. Rồi, dán vào đây. Copy. Dán vô. Rồi nhiệm vụ mình là sửa hai cái IP lại ha. 201 200. Rồi lưu lại.
rồi một file. Rồi bây giờ phải tạo cái file ansible.config để nó chọn những cái path cho đúng ha, và cái path chứa cái file host nằm đâu, cái path chứa file roll nằm đâu đó. Rồi copy 4 dòng. Rồi đúng rồi, dán vô đủ lại ha. Rồi tiếp cái file ha. Đủ lại luôn. Tiếp theo rồi đặt cái roll ha, cái roll là quan trọng nè. Rồi bây giờ mình copy cái đống này mình quăng vô ChatGPT luôn. Hơi dài xíu. Rồi copy. Đó, đây là những cái task mà cái Ansible nó sẽ chạy ha. Cái file này cái file quan trọng nhất. Bị đủ lại ha. Rồi mình phá thử nó coi. Liên trước đi. Rồi mình search ha, nó sẽ chạy cái gì trong cái role này. Đầu tiên nó sẽ chạy HBT update đó. Sau đó nó sẽ cài những cái gói dependency ha, nó sẽ cài các gói dependency đó. CA nè, cur nè đó. Sau đó nó sẽ dùng shell là câu lệnh để nó tạo thư mục đó. Rồi nó sẽ cài cái repo docker đó, install docker đó, start docker, install docker compose đó. Ok ha. Rồi nó sẽ sử dụng Ubuntu, nó sẽ add cái Ubuntu vô cái group docker để nó chạy được những câu lệnh docker ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo playbook. Playbook dán vô. Rồi bây giờ mình sẽ chạy cái file playbook này ha, là coi như là nó tự động nó làm được tất cả các bước cho mình. Tiến hành chạy playbook ha, playbook. Rồi nó sẽ chạy theo những cái role mình đã chuẩn bị trong cái file ha. Cái bước này hơi lâu một chút, tại vì nó phải đợi cái cloud init này nó finish xong. Tại cloud init này nó đang chiếm cái câu lệnh apt ha. Đó, mình phải đợi. Ok. Rồi nó đã chạy tiếp rồi ha. Cái bước này nó finish rồi thì nó phải đợi tiếp cái bước log. Rồi bắt đầu nó update apt ha. Rồi bây giờ đang install docker, rồi đợi thôi.
nó start Docker nè, ngon lành rồi, ok rồi ha, rồi, không có lỗi gì hết, không có fail rồi, ngon lành rồi. Rồi bây giờ mình test pin ha, test pin tí hai cái máy ảo này coi nó chạy nha. Rồi pin thành công nè, đó, thành công máy thứ nhất, thành công máy thứ hai. Rồi mình sẽ sử dụng cái lệnh Docker Version, coi thử coi là nó có cài được thành công cái Docker không ha. Đó, máy ảo thứ nhất rồi, có version ra rồi, ok rồi, máy hai cũng có ok luôn. Rồi nó thử coi có cái container nào đang chạy không ha. Tất nhiên không có rồi, tại vì mình chưa có câu lệnh nào để tạo container, cái này mình chỉ test cho thấy thôi. Đó, hiện tại là không có container nào chạy hết ha. Rồi bây giờ mình thử mình tạo cái container hello world ha. Đó. Đó, nó sẽ chạy câu lệnh docker run hello world. Rồi nó đang kéo về ha, nó đang kéo cái image này về. Đó, nó kéo thành công rồi nè ha. Rồi mình sẽ sử dụng lại câu lệnh vsga. Rồi lúc này mình thấy rồi ha, đó có hai container đang chạy ha, một cái ở trên máy, thứ hai cái trên máy thứ nhất ha. Thì ở đây là cái máy nào nó trả lời về sớm thì nó nằm ở trên ha, máy nào nó trả lời chậm chút thì nằm ở dưới, nó xáo trộn vị trí thôi chứ không ảnh hưởng gì cả. Rồi như vậy là sau cái bài lab này chúng ta đã hiểu được là tự động hóa automation như thế nào rồi ha. Nghĩa là mình đã kết hợp được cái Terraform để mình build được cái infrastructure bằng cách là mình clone cái máy ảo từ một cái template sẵn có và Ansible nó sẽ SH vô tự động để nó chạy những câu lệnh, nó cài đặt tự động những cái gói mà mình yêu cầu ha, mình cần thiết. Rồi ok, rồi chúc các bạn thành công.